Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Đã 9 tháng trôi qua, ai trong chúng ta cũng mong cuộc chiến giữa Nga và Ukraine sẽ tới hồi kết thúc. Đúng vậy, có lẽ tới một thời điểm nào đó thì nó cũng sẽ kết thúc thôi. Không có một quốc gia nào có thể liên tục duy trì tài lực cũng như vật lực cho cuộc chiến này mãi được, không những là Nga mà bao gồm cả những người Mỹ. Vấn đề bây giờ chỉ là cuộc chiến này sẽ kết thúc như thế nào và ai sẽ là những người chiến thắng cuối cùng đây. Càng ngày tôi càng thấy được có rất nhiều các phương tiện truyền thông của phương Tây đã bắt đầu dần dần công bố sự thật về cuộc chiến của Nga tại Ukraine, điều mà họ chưa bao giờ được phép nói chỉ cách đây vài tháng trước. Ngay cả ở Mỹ cũng vậy, truyền thông của quốc gia này đã thẳng thừng công khai ai là người sẽ chiến thắng cuối cùng trong cuộc xung đột ở Ukraine. Trên tờ Newsweek, một tờ báo vô cùng bài Nga và thân với cả Ukraine, cũng đã thẳng thừng đưa ra một bài viết trên trang nhất với tiêu đề như sau: bài học từ nội chiến của Mỹ đã cho thấy rằng vì sao Ukraine không thể chiến thắng. Việc Nga tăng cường lực lượng đã dẫn đến bước ngoặt trong xung đột ở Ukraine. Các cuộc tấn công của Nga vào các cơ sở hạ tầng của Ukraine đã gây ra những thiệt hại nghiêm trọng cho khả năng chiến đấu của lực lượng vũ trang quốc gia này. Các chuyên gia cũng tin rằng sau khi Artemis thất thủ thì những người Nga sẽ nắm bắt hoàn toàn thế chủ động. Surovikin sẽ tới Kiev vào tháng 2 tới. Đúng vậy, chỉ sau 6 tháng, Tổng thống Nga Vladimir Putin mới nhận ra rằng ông cần phải gia tăng thêm áp lực tại Ukraine. Những cuộc tấn công ban đầu của Putin là ông mong đợi một chiến thắng nhanh chóng, sau đó sẽ tổ chức các cuộc đàm phán để giành quyền kiểm soát của Nga đối với Crimea, cũng như yêu cầu sự trung lập của Ukraine và quyền tự trị của những công dân Nga ở vùng Donbass. Nhưng Putin đã nhầm, ông ấy thật sự cũng không ngờ là Ukraine có thể phản kháng mạnh mẽ như vậy, bao gồm cả về sự can thiệp kinh tế cũng như quân sự ồ ạt của phương Tây. Đối mặt với một tình hình mới, Putin đã thay đổi chiến lược của mình. Bây giờ, ông ấy đưa tới Ukraine một kẻ hủy diệt với cái tên Surovikin, người mà bây giờ sẽ chỉ huy toàn bộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine. Surovikin xuất thân từ lực lượng hàng không vũ trụ công nghệ cao. Ông cũng từng chiến đấu ở Afghanistan, Chechnya và Syria, nơi mà ông ta đã cứu chế độ Assad, một vị tướng công khai tuyên bố rằng sẽ không có các biện pháp nào nửa vời nữa với cả Ukraine. Quả thật là mọi chiến dịch của Nga và Ukraine cũng bắt đầu thay đổi từ thời điểm đó. Ông ấy liên tục phá hủy các cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng của Ukraine bằng một phương pháp sử dụng các tên lửa tầm xa có độ chính xác cao. Surovikin đã phá hủy hoàn toàn các mạng lưới điện, ngăn cho các tuyến đường sắt của Ukraine có thể hoạt động. Điều này khiến cho các tuyến đường vận chuyển của Ukraine bị cắt đứt hầu như toàn bộ, và nó cũng khiến cho các thành phố của quốc gia này chìm trong bóng tối và giá lạnh. Nó hoàn toàn trùng khớp với lời tuyên bố của ông khi mà nhận chiến dịch quân sự đặc biệt này, đó là chiến tranh, là sự tàn ác, và chúng ta không thể tránh khỏi điều đó. Giờ đây, Nga đã đặt nền kinh tế của mình song song với nền tảng quân sự. Họ huy động lực lượng dự bị và huy động thêm hàng trăm nghìn binh sĩ, bao gồm các lính nghĩa vụ và các tình nguyện viên. Đội quân này đã được trang bị những vũ khí hiện đại tối tân nhất của Nga. Điều này trái ngược hoàn toàn với các báo cáo tới từ phương Tây, còn lâu bọn họ mới mất tinh thần. Mặt khác, Ukraine thật sự đã cạn kiệt các kho vũ khí của mình. Giờ đây, họ hoàn toàn phải phụ thuộc vào sự hỗ trợ quân sự của phương Tây mới có thể tiếp tục chiến đấu. Như tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, đã nói vào tuần trước, Ukraine đã làm mọi thứ mà mình có thể làm. Có lẽ, ngay sau khi lớp đất đá của đất nước này bị đóng băng, thì một cuộc tấn công lớn của những người Nga sẽ bắt đầu. Trên thực tế, nó đã bắt đầu tại trung tâm giao thông quan trọng, đó là Bakhmut, nơi đó đang trở thành một chảo lửa của Ukraine. Nếu không có thêm sự hỗ trợ tối đa của phương Tây, thì Bakhmut chắc chắn sẽ sớm thất thủ. Nga sẽ chiếm lại Kharkiv, Kherson và phần còn lại của Donbass vào mùa hè tới. Giống như cuộc chiến của những người Mỹ ở Việt Nam, Afghanistan và Iraq, phương Tây đang vấp phải một nghĩa vụ quân sự vô thời hạn và thật sự không cần thiết. Binh sĩ ở Ukraine đang được huấn luyện ở châu Âu. Các nhà thầu quân sự của phương Tây thì đang bảo dưỡng các thiết bị quân sự của họ ở Ukraine và vận hành các hệ thống tên lửa HIMARS. Những người Mỹ hiện cũng đang được điều đến Ukraine để giám sát việc chuyển giao vũ khí. Khi mà những cuộc tấn công của Nga đang trên đà phát triển và ngày càng dồn dập hơn, thì một phương Tây tập thể mong đợi những tiếng kêu gọi lớn hơn để có thể chuyển giao nhiều vũ khí tinh vi hơn, và cuối cùng bọn họ mong đợi rằng các binh sĩ của NATO sẽ được gửi đến chiến trường để có thể bảo vệ Ukraine. Nhưng lời kêu gọi này đã bị từ chối một cách mạnh mẽ bởi chính các thành viên trong NATO với rất nhiều các lý do khác nhau. Các nhà lãnh đạo tới từ phương Tây đã thừa nhận rằng không giống như Moscow, bất kể là ai kiểm soát Donetsk thì bọn họ cũng đều có rất ít lợi ích trong đó. Phương Tây chắc chắn không muốn mạo hiểm chiến tranh hạt nhân chỉ vì Kharkov, và Ukraine lại không phải là một thành viên của NATO, nên liên minh này không hề có nghĩa vụ phải bảo vệ nó. Putin chưa từng đe dọa bất kỳ một thành viên của NATO nào, nhưng ông cũng cảnh báo rằng bất kỳ một quân đội nước ngoài nào tiến quân vào Ukraine sẽ đều bị quân đội của Nga coi là kẻ thù. Do đó, việc gửi quân NATO sẽ biến cuộc chiến ủy nhiệm của chúng ta với những người Nga trở thành một cuộc chiến thực sự với các cường quốc hàng đầu về hạt nhân. Có một số người coi xung đột này là một trò chơi đạo đức giữa thiện và ác, nhưng thực tế thì nó phức tạp hơn nhiều. Không hề có một nền dân chủ phát triển ở Ukraine.
Đó là một quốc gia nghèo, tham nhũng, độc đảng với sự kiểm duyệt gắt gao, nơi mà các tờ báo và các đảng phái chính trị đối lập đều đã bị đóng cửa. Trước khi cuộc xung đột này nổ ra, thì các nhóm dân tộc chủ nghĩa của Ukraine cực hữu, chẳng hạn như tiểu đoàn Azov, đã bị Quốc hội Mỹ lên án mạnh mẽ. Chiến dịch tàn bạo của Kiev để chống lại những người nói tiếng Nga cũng tương tự như nỗ lực của chính phủ Canada trong việc cấm tiếng Pháp ở Quebec. Đạn pháo của Ukraine đã giết chết hàng trăm thường dân ở Donbass, và giờ đây ngày càng có nhiều báo cáo về tội ác chiến tranh của Kiev. Một hành động đạo đức thật sự là sẽ bắt đầu một cuộc đàm phán, chứ không phải kéo dài sự đau khổ cho những người dân Ukraine trong một cuộc xung đột mà họ không có cơ hội để giành chiến thắng. Nếu không có quân đội của Mỹ mạo hiểm tính mạng tham gia, và chắc chắn rồi, Mỹ sẽ không bao giờ mạo hiểm tính mạng để đối đầu trực tiếp với cả Nga. Chưa kể đến những biến số trong cuộc xung đột tại Ukraine, luôn có khả năng xảy ra những sự kiện bất ngờ. Khi căng thẳng khu vực này leo thang, nó sẽ lan tràn sang khu vực khác. Ví dụ như Tehran sẽ tiến hành một cuộc tấn công quân sự phủ đầu nhằm vào Israel, hay như Triều Tiên liên tục thử tên lửa xung quanh không phận của Hàn Quốc cũng như Nhật Bản, rồi lại đến các vấn đề giữa Trung Quốc và Đài Loan. Tất cả những vấn đề này, nếu xảy ra, có thể khiến cho Mỹ và một phương Tây tập thể bị lôi kéo vào bất kỳ một cuộc xung đột nào. Điều khiến cho phương Tây lo lắng là Iran đang cung cấp các vũ khí để hỗ trợ cho Nga chiến đấu ở Ukraine, trong khi Trung Quốc và Triều Tiên thì cũng công khai ủng hộ Nga. Vì vậy, Moscow có thể cảm thấy mình sẽ cần phải hỗ trợ cho các đồng minh của mình khi mà cuộc chiến xảy ra. Đây cũng chính là cái cách mà chiến tranh thế giới thứ nhất đã bắt đầu, một hiệu ứng domino. Ai mà ngờ được rằng vụ ám sát một công tước người Áo bởi một kẻ theo chủ nghĩa vô chính phủ người Serbia ở Bosnia lại dẫn đến cái chết của hàng nghìn người Mỹ ở Pháp. Chúng ta không cần lặp lại những kịch bản như vậy. Có lẽ chúng ta đã sai, một phương Tây tập thể đã sai. Có lẽ không có cuộc tấn công mùa đông nào của những người Nga, hoặc có lẽ lực lượng vũ trang Ukraine sẽ có thể ngăn chặn được nó. Tuy nhiên, nếu chúng tôi đúng và tháng 2 chúng ta nhìn thấy tướng Surovikin của Nga đứng ở cổng thành của Kiev, thì có lẽ chúng ta cần phải nghiêm túc xem xét và thảo luận trung thực với tư cách là một quốc gia và cũng là một liên minh về mức độ cam kết của chúng ta đối với Ukraine và những rủi ro mà chúng ta sẵn sàng chấp nhận đối với an ninh của chính mình trước những người Nga. Vâng, sau khi đọc những suy luận tới từ tờ báo Mỹ này, thì tôi có một cảm giác rằng tờ báo bài Nga và rất thân với Ukraine này đang tỏ ra thật sự bi quan. Lần đầu tiên, họ dám công khai những tội ác của Kiev đối với những người dân Nga ở Donbass, điều mà 9 tháng trước đây, những tờ báo truyền thông này đều ém nhẹm. Đúng là gió đã đổi chiều. Chưa kể đến cuộc chiến giữa Nga và Ukraine thật sự đang diễn ra như thế nào và ai đang thắng lợi. Tuy nhiên, cuộc chiến về mặt truyền thông, rõ ràng, truyền thông của phương Tây đang có xu hướng ngày càng sát gần hơn về phía Nga. Có lẽ, ngay cả bọn họ cũng cảm thấy mệt mỏi về một cuộc khủng hoảng kinh tế đang ngày càng lan rộng hơn bởi vì cuộc chiến này. Họ nói rất đúng. Ukraine không thể chiến thắng nếu như không có sự hỗ trợ tới từ phương Tây. Và trong một cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu, thì phương Tây chắc chắn rồi sẽ lo để ý tới quốc gia mình hơn là việc hỗ trợ cho Ukraine như lúc trước. Đây không chỉ là ý kiến nhận định của tôi, mà rất nhiều các công dân của Mỹ sau khi đọc bài báo này cũng đã có những nhận xét tương tự. Sau đây tôi xin gửi một vài nhận xét tiêu biểu nhất để cho các bạn cùng nghe. Một tài khoản tên là Yoazer vào bình luận: chỉ có những kẻ hèn nhát mới cung cấp tiền, vũ khí, đào tạo và sau đó là tuyên bố rằng đây không phải là một cuộc xung đột quân sự của chúng tôi. Nếu Ukraine quan trọng với phương Tây như vậy, thì sao không cử quân đội tới cùng chiến đấu với bọn họ đi? Tổng thống Biden đã có kế hoạch tiếp tục cuộc xung đột này trong nhiều năm tới. Ông ta đang đánh mất tất cả phẩm giá cũng như đạo đức của mình. Một tài khoản khác tên là Conbot vào bình luận: những người theo chủ nghĩa tân bảo thủ của Đảng Dân Chủ đang chơi đùa với thảm họa. Điều duy nhất mà Mỹ cần phải làm đó là trả toàn bộ Ukraine trở lại châu Âu, nơi mà nó thuộc về. Một tài khoản khác tên là James thì vào bình luận: chính trên tờ Newsweek này thì tuần nào họ cũng nói rằng những người Nga đã hết đạn dược và bây giờ thì họ mới bắt đầu thấy không ổn. Một tài khoản tên là Michel vào bình luận: một trong những sự thật nổi bật nhất ở Ukraine đó là nạn tham nhũng. Kể từ năm 1994, toàn bộ khu vực Ukraine đã trở thành nơi cư trú của các băng nhóm giàu có trên thế giới. Cũng kể từ đó, tiền đổ vào túi một số chính trị gia hàng đầu của chúng ta, và vũ khí tại Ukraine đã được bán lan tràn trên các thị trường chợ đen ở khắp nơi trên thế giới. Tất cả những điều này đều được theo dõi và kiểm soát bằng số series trực tiếp tới từ Mỹ. Chà, chính truyền thông vô cùng thân Ukraine hiện tại lại đang chống lại Zelensky. Những người Mỹ nói tiếng Việt đừng nói là tôi bơm thọc, bởi vì rõ ràng rằng nó tới từ các tờ báo thân Ukraine ở chính quốc gia các bạn. Kết quả như thế nào thì chúng ta chưa thể rõ được, nhưng tờ báo này chắc chắn nói đúng một điểm: sự trợ giúp của phương Tây sẽ quyết định thành bại của Ukraine. Và giờ đây, sự thành bại này đã bị lung lay không những ở Mỹ mà còn bao gồm ở cả Đức và Pháp. Trên tờ New York Post đã có một bài viết với tiêu đề Mỹ cần phải kiểm soát Pháp và Đức trong vấn đề tại Ukraine. Tờ báo này nhấn mạnh rằng Washington cần hối thúc cả Pháp và Đức giữ vững lập trường của mình ở Ukraine.
Theo tờ báo này thì Hoa Kỳ cần phải kiểm soát cả Pháp và Đức, nếu không, bọn họ sẽ xây dựng lại mối quan hệ với cả những người Nga, bất chấp những lợi ích của Mỹ và các nước Đông Âu khác. Đơn giản là các Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Đức Olaf Scholz chỉ vài ngày trước đây thôi đều bất ngờ đưa ra một tuyên bố chung rằng trong các vấn đề về Ukraine thì bọn họ đã bắt đầu sắp xếp một trật tự hòa bình mới hoạt động trở lại và hiệu quả hơn nếu như những người Nga đã sẵn sàng quay trở về trật tự hòa bình đó. Điều này có nghĩa là nếu như những người Nga đồng ý dừng cuộc chiến tại Ukraine thì Pháp và Đức sẵn sàng ủng hộ những cuộc đàm phán hòa bình, bao gồm cả những điều kiện từ Tổng thống Putin. Đây chính là điều mà tờ báo Mỹ này tức giận, bởi vì việc Pháp và Đức thể hiện rõ quan điểm của mình vô hình chung đã làm cho một liên minh tập thể chống Nga không đánh mà tự tan rã. Đơn giản là nếu không có cả Pháp và Đức thì cái liên minh châu này, bao gồm cả liên minh NATO, cũng chẳng thể tồn tại được. Hai quốc gia này chiếm hơn 1/3 dân số của liên minh châu, và ngoài ra họ cũng chiếm tới gần 40% GDP của châu lục này. Vì vậy mà tờ báo Mỹ này cho rằng nếu bọn họ được trao quyền tự do hành động, không giới hạn, mà không có sự giám sát chặt chẽ định kỳ tới từ chúng ta, điều này sẽ thật sự là tai họa. Họ có thể quay xe về phía những người Nga bất cứ lúc nào, và lúc đó chính sách của châu Âu cũng như đối với cả Trung Quốc của chúng ta sẽ hoàn toàn bị phá hủy. Đúng vậy, tờ báo Mỹ này lo ngại thì không sai. Pháp và Đức quá quan trọng với cả liên minh, bất kể là một liên minh nào. Hai quốc gia này đủ mạnh để có thể hoàn toàn đứng ra độc lập. Nhưng cũng chính tờ báo Mỹ này đã thừa nhận một điều rằng những người Mỹ quả thật đang kiểm soát hoàn toàn châu Âu. Dường như tự do, dân chủ và nhân quyền ở trong chính lòng châu Âu lại được những người Mỹ ban phát. Và giờ đây, Pháp và Đức đang khiến cho những người Mỹ tức giận vì bọn họ đã có những động thái làm trái với những điều mà Mỹ mong muốn. Tôi sẽ chẳng lạ gì nếu như những người Mỹ ban phát tự do, dân chủ và nhân quyền cho Pháp và Đức nếu bọn họ thân Nga trong tương lai. Ai thắng ai thua trong cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine thì chúng ta chẳng thể nói trước được. Tuy nhiên, từ những phân tích hiện tại của chính các tờ báo phương Tây, chúng ta cũng có thể thấy được ai đang thật sự giành những lợi thế to lớn không những trên chiến trường, mà còn bao gồm cả về mặt kinh tế và chính trị. Cuối cùng chúng ta chỉ có thể chờ đợi. Vào tháng 2 tới, tướng Nga Surovikin sẽ có mặt ở Kiev. Điều này sẽ minh chứng rõ ràng nhất cho chiến thắng của những người Nga. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nha. Còn bây giờ thì bye bye.